Thần chủ đại nhân. Tưởng Y Hàn, tổng tài tập đoàn Tưởng Thị. Ngài giấu kín thật kỹ. Thần chủ. Mời thần chủ đại nhân cưới tổng tài nhà ta. Tưởng tổng, chuyện này có phải quá đột ngột không? Hay là cô cho ta chút thời gian đi, ta suy nghĩ đã. Gọi ta là Y Hàn. Alo, gì cơ? Mẹ ta nhập viện rồi. Xin lỗi, ta có việc gấp, ta đi trước. Bác sĩ, mẹ ta sao rồi? Chúng ta đã cố gắng hết sức, bà ấy có lẽ sẽ không bao giờ tỉnh lại nữa. Mẹ, đằng nào cũng không tỉnh lại được. Ta thấy không cần điều trị nữa đâu. Lâm Thanh Tuyết, bạn gái của Sở Dương. Hay là rút ống thở ra luôn đi. Lâm Thanh Tuyết, cô có ý gì? Tuyết bảo bối. Triệu Thuận, công tử Triệu gia. Đây là thằng người yêu cũ vô dụng của em sao? Chuyện gì thế này? Đây là nhà có người sắp tiêu đời sao? Có cần ta gọi điện mang vòng hoa đến không? Ta liều mạng với anh. Khốn kiếp, tiêu đời đi, bảo vệ thân chủ. Hứa Linh Lung, thần chủ thân vệ. Bái kiến thần chủ. Hắn là thần chủ. Thần chủ gì chứ? Hắn chẳng phải là một tên phế vật sao? Còn dám bất kính với thần chủ, lấy mạng. Đi. Các người là do Tưởng Y Hàn phái đến phải không? Về nói với cô ta. Trịnh Hồng, trợ thủ của Linh Lung. Ta không có tâm trạng chơi với cô ta. Hắn không phải là thần chủ, nhưng hắn và thần chủ trông giống hệt nhau. Thần chủ tu luyện Cửu Long thần quyết, khí tức đã sớm hóa rồng. Ngươi xem, khí tức của hắn yếu ớt đến đi còn không vững. Nhưng bên trong thần điện đã có nội loạn. Nếu để bọn chúng biết chúng ta không tìm được thần chủ, e rằng ngươi nói với bọn chúng thần chủ hiện đang ở Bắc Cảnh, 3 ngày sau sẽ đến được Hải Thành. Thần Vương Yến 3 ngày sau cứ làm theo kế hoạch. Anh có muốn cứu mẹ mình không? Cô có thể cứu bà ấy, nhưng anh phải đáp ứng ta một điều kiện. Ta có thể cho mẹ anh ở bệnh viện tốt nhất, mời bác sĩ giỏi nhất. Ta không thể đảm bảo bà ấy sẽ tỉnh lại, nhưng nhất định sẽ không giống như bây giờ nằm ở đây chờ tiêu đời. Ta đồng ý với cô. Ta muốn anh giả làm thân chủ. Đây là một trong những nơi ẩn tu của thân chủ. Anh phải ở đây tìm hiểu và học hỏi mọi thứ về thân chủ. Luyện công rồi. Không được rồi, không chống đỡ được nữa rồi, thật sự không được nữa rồi. Thêm lần nữa, thần Vương Yến 3 ngày sau, danh lưu các giới, còn có cao tầng của thần điện cũng sẽ đến. Bây giờ anh muốn lấy giả đánh cháo, còn chưa xứng. Ta không được nữa rồi, thật sự không được nữa rồi. Đây là nhật ký cuộc đời của thần chủ. Học thuộc hết đi, ta học thuộc lòng từ lâu rồi. Sao có thể, mới có nửa ngày thôi đó. Từ nhỏ trí nhớ của ta đã rất tốt, nhìn một lần là nhớ. Linh Lung, ngươi xem bản tôn biểu hiện thế nào? Giống thật. Hắn đúng là có thiên phú kinh người. Hắn tuy rằng đã học thuộc lòng cuộc đời của thân chủ, nghi thái cũng học rất giống, nhưng chỉ bằng những thứ này, muốn ở trước mặt đám cáo già của thần điện trộn lẫn thật giả, còn kém xa lắm. Đại nhân, cô là có ý gì? Cô quá đáng rồi đấy nhé, thể chất của anh quá yếu, hơn nữa lại không có quy tắc gì cả. Trong vòng 3 ngày, ta nhất định sẽ khiến anh học được thần kỹ của thân chủ. 3 ngày sau. Là Du Long Bộ và Huyền Hư Thủ, tuyệt kỹ của thân chủ. Tuyệt kỹ này của thân chủ, một người bình thường như hắn sao có thể học được?
Ta dường như ở trên người hắn, nhìn thấy bóng dáng của thân chủ. Sau này kiếm của cô sẽ không chém được ta nữa rồi. Tuy rằng cũng không học được Cửu Long Thần Quyết, nhưng dựa vào Du Long Bộ và Huyền Hư Thủ là đủ để đánh cháo. Đợi đến Thần Vương Yến, ta giúp cô qua mặt bọn họ. Phải đáp ứng ta một chuyện. Chuyện gì? Đợi khi mẹ ta tỉnh lại thì giả làm bạn gái của ta. Ta để Trịnh Hồng đi cùng anh. Không được. Vì sao? Bởi vì dáng người cô chuẩn, có thể sinh con trai. Sao không thấy Hứa Linh Lung đâu? Là ta đến sớm sao? Sở Dương, sao hắn lại ở đây? Sở Dương, ngươi dám đến Thần Vương Yến, ta là nên nói ngươi ngu ngốc hay là vô tri đây? Sao? Lần trước dạy dỗ còn chưa đủ sao? Anh còn mạnh miệng phải không? Vậy ta sẽ thay thần điện dạy dỗ ngươi trước. Ai dám động vào người đàn ông của Tưởng Y Hàn ta? Ta biết anh là thần chủ, nhưng anh giả mạo thân phận làm việc ở công ty của ta, chắc chắn là có ẩn tình. Nữ hoàng thương nghiệp Hải Thành, tổng tài tập đoàn Tưởng Thị Tưởng Y Hàn, lại dám che chở một tên phế vật. Thần Vương Yến sắp bắt đầu rồi, chúng ta vào thôi. Được. Tưởng tổng, đã lâu không gặp, cô vẫn phong thái như xưa. Tưởng tổng, vị này là có thể đi cùng Tưởng tổng, chắc hẳn quan hệ không hề tầm thường nhỉ. Kẻ hèn này là Chu Khởi Niên của Chu gia. Nếu đã có thể cùng Tưởng tổng đến đây, vậy hẳn là hậu duệ của một vọng tộc danh giá nào đó. Không biết có thể làm quen được không? Thần chủ thần điện, Lăng Thiên Chí Tôn. Thần chủ, thần chủ đến đây, có chỗ thất lễ, mong thần chủ thứ lỗi. Ngô gia chủ, Chu gia chủ, hai vị thúc bá, đừng để hắn lừa. Hắn căn bản không phải thần chủ gì cả. Kẻ này dám mạo danh thần chủ, chỉ có thể giao cho thần điện xử lý. Hôm nay đừng hòng rời khỏi đây. Yên tâm, ta không đi. Hôm nay yến tiệc này chính là chuẩn bị cho ta. Nếu ta đi rồi, cái chỗ ngồi này chẳng phải sẽ bỏ trống sao? Một kẻ mạo danh mà lại dám ngồi bảo tọa của thân chủ, mạo phạm thân chủ đã là tội tử, lại còn dám mơ tưởng đến chỗ ngồi của thân chủ. Ta cho rằng người này nên lôi ra ngoài, dìm xuống biển cho cá ăn. Chu gia chủ nói rất đúng, thân chủ sắp đến rồi, tuyệt đối không thể để người này làm loạn yến hội. Ta tán thành đề nghị của Chu gia chủ, lôi người này ra ngoài, dìm xuống biển cho cá ăn. Thần điện có quy định riêng, giả mạo thần chủ, tội đáng chu diệt. Người đâu? Lôi hắn ra ngoài, xử lý cho ta. Dừng tay. Thuộc hạ đến chậm, xin thần chủ thứ tội. Sao có thể là thần chủ được? Hai người này ta đã gặp rồi, chính là diễn viên hắn tìm đến. Gan thật lớn. Cô lại dám giúp kẻ này giả mạo thần chủ. Cô có biết đây là tội tử không? Tội tử? Anh chỉ là một chấp sự nhỏ bé của thần điện, cũng xứng định tội cho ta sao? Khẩu khí thật lớn. Gọi người cấp bậc trưởng lão đến gặp ta. Thần điện hạ hạt tam bộ, mỗi bộ có 3 vị trưởng lão. Các trưởng lão trừ bộ chủ của tam bộ thì không ai được phép ra lệnh. Cô là cái thá gì, cũng xứng gặp trưởng lão sao? Ngụy đại nhân, thần chủ sắp đến rồi, xin Ngụy đại nhân ra tay dọn dẹp đám tạp nham này đi. Đúng vậy, đây là một đám lừa đảo, nói nhiều với chúng làm gì? Người đâu? Lôi chúng ra ngoài cho ta. Hỗn xược, các người không muốn biết ta là ai sao? Nghe cho kỹ đây, ta tên là Hứa Linh Lung. Hứa Linh Lung. Tên của Linh Lung đại nhân cũng là thứ mà ngươi dám gọi thẳng sao? Ngụy đại nhân, Hứa Linh Lung có phải là người mà ngài từng nhắc đến là hộ vệ của thân chủ không? Không sai, cô ấy là Linh Lung đại nhân. To gan, thân chủ ở đây, các người còn không mau quỳ xuống tạ tội. Thân chủ, những người này phạm thượng, cần phải trừng trị.
để răn đe kẻ khác, xử trí theo điện quy. Vâng, chú họ, mọi người đều bị bọn chúng lừa rồi. Hắn căn bản không phải là thần chủ đại nhân gì cả, ngay cả Hứa Linh Lung này, cô ta cũng là giả. Chuyện này không phải là trò đùa. Ta nói điều này chắc chắn là có cơ sở. Nếu không, sao ta dám nói như vậy? Chú đứng lên trước đi. Thần chủ 3 ngày trước ở đâu? 3 ngày trước thần chủ ở Bắc Cảnh. 3 ngày trước mấy người này ở bệnh viện, đi theo Sở Dương lừa gạt. Thanh Tuyết có thể làm chứng. Bọn họ chính là một đám lừa đảo, rất dạn dĩ, biết rõ thần điện, số người từng gặp thần chủ Linh Lung đại nhân không nhiều, cho nên lừa gạt tại Thần Vương Yến. Mục đích của chúng chính là để lừa gạt, lễ vật dâng cho thần chủ. To gan, bắt lấy cho ta. Để Trần Chí Tấn đến đây lĩnh tội, bằng không thì xóa tên khỏi thần điện. Hạn cho ngươi trong vòng 3 phút phải đến Thần Vương Yến, bằng không thì xóa tên khỏi thần điện. Cơ hội đã cho các người rồi, các người không biết quý trọng. Vậy thì ta tiễn các người lên đường. Lên cho ta, tất cả dừng tay cho ta. Cung nghênh Trần lão. Trần lão đã đến, ta thấy kết cục của các người chỉ có thể thê thảm hơn thôi. Thật sao? Trần Chí Tấn, trưởng lão thần điện. Trần Chí Tấn, bái kiến thần chủ. Trần lão lại đi quỳ lạy cái tên hàng giả này. Chuyện này không thể nào. Đám người này chắc chắn giấu giếm những thủ đoạn khác. Ngay cả Trần lão cũng bị lừa rồi. Tuyệt đối không thể nào. Thuộc hạ đến chậm, xin thần chủ trách phạt. Trần Chí Tấn, ngươi ở Hải Thành đúng là hô mưa gọi gió. Thần chủ, trách nhiệm đều tại ta. Xin thần chủ ban tội cho thuộc hạ. Nhất định cho ngài một lời giải thích thỏa đáng. Trần lão, ngài là bá chủ Hải Thành, hạ tất phải khúm núm trước bọn chúng. Chuyện này có phải có hiểu lầm gì không? Hiểu lầm? Trần lão, ngài chắc chắn là nhìn lầm rồi. Bọn chúng chắc chắn là giả. Trần Chí Tấn, nói cho hắn biết ta là thật hay giả. Ngươi hết lần này đến lần khác mạo phạm thần uy của thân chủ. Ngươi đáng tội gì? Trần lão, chú họ đưa xuống. Đương nhiên, người của ai thì người đó tự mình thu dọn. Đêm nay, phàm là kẻ nào không tôn trọng thần chủ, ta sẽ toàn bộ thanh toán. Thần chủ là chúng ta, có mắt không tròng, xúc phạm thần chủ, mong thần chủ tha thứ cho. Đám người này, ta phải tha thứ cho bọn chúng sao? Nhớ kỹ, anh là thần chủ, hành sự theo phong cách của thần chủ. Ta là thần chủ, hành sự theo phong cách của thần chủ. Ngô gia chủ, Chu gia chủ, các người không phải muốn định tội ta sao? Không, là chúng ta bị tiểu nhân che mắt. Xin thần chủ đại nhân đừng chấp nhất chuyện nhỏ. Một câu tiểu nhân che mắt là muốn bỏ qua sao? Như vậy chẳng phải quá dễ dàng rồi sao? Lôi ra ngoài. Thần chủ, chuyện này đều là hiểu lầm thôi. Đều là Triệu Thuận, là hắn ta xúi giục chúng ta. Đúng vậy, chính là hắn, Triệu Thuận. Hắn xúi giục chúng ta, không phải ta. Nợ của Triệu Thuận, Lâm Thanh Tuyết, ta lát nữa sẽ đích thân thanh toán. Về phần các người, đã là hiểu lầm, vậy bản tôn sẽ không truy cứu nữa. Các người tự mình giải quyết đi. Thần chủ tha mạng, chúng ta không dám nữa. Thần chủ tự mình giải quyết đã là sự khoan dung lớn nhất của thần chủ rồi. Còn không mau tạ ơn thần chủ. Thần chủ, ta nguyện ý đem hết hiến dâng tài sản của Chu gia, người của Chu gia, nguyện đời đời vì thần điện hiệu lực. Ta cầu xin ngài tha cho Chu gia chúng ta một con đường sống đi. Thần chủ, Ngô gia ta cũng nguyện hiến dâng tất cả, cầu xin thần chủ
xin hãy tha cho ta một con đường sống. Ngô gia và Chu gia này là những hào môn hàng đầu của Hải Thành. Không ngờ vì để bảo toàn tính mạng nhỏ bé của mình lại hiến dâng tất cả gia sản. Đây chẳng lẽ chính là sức mạnh của thần điện? Triệu thiếu, nếu Sở Dương thật sự là thần chủ, chúng ta phải làm sao đây? Phải làm sao? Ta biết làm sao được chứ. Hiến dâng toàn bộ gia sản, cả đời phục vụ cho thần điện. Chỉ là ta vẫn phải suy nghĩ thêm. Suy nghĩ thêm không phải là phong cách của thần chủ. Giang Phong, bái kiến thần chủ. Giang Phong, chiến thần sao? Địa vị của Giang Phong chiến thần chỉ đứng sau thần chủ. Nếu có thể để anh ta ra tay, nhất định có thể bảo toàn tài sản và tính mạng của Chu gia và Ngô gia. Giang Phong chiến thần, ta oan quá. Ngươi có nỗi oan gì? Kính xin Giang Phong chiến thần ra tay. Nói một tiếng với thần chủ, bảo toàn cho Chu gia ta một mạng đi. Ý của ngươi là thần chủ không hề chừa cho ngươi một con đường sống. Vậy thì chầu trời đi cho xong. Xin tha mạng chiến thần. Trần lão, ông thật sự đã già rồi. Chút chuyện nhỏ này cũng không thể giúp thần chủ giải quyết. Còn cần thần chủ đích thân ra tay giải quyết. Thật sự là vô dụng. Giang Phong này là chủ của chiến bộ, là yếu tố bất ổn nhất trong thần điện của chúng ta. Nếu bị anh ta phát hiện, để lộ sơ hở, hôm nay anh và ta đừng mong sống sót. Thủ lĩnh của chiến bộ có phải rất lợi hại không? Nếu anh ta ra tay với ta thì phải làm sao? Anh và ta đều phải tiêu đời. Trần Mỗ tuy già nhưng cũng biết thần vương yến hôm nay là tiệc mừng thần chủ trở về. Sau 3 năm mà tổ chức, ngươi ở đây lấy mạng người trước mặt mọi người, chẳng phải là không thích hợp sao? Không thấy chút máu, làm sao có thể khiến đám danh môn vọng tộc này ngoan ngoãn hơn được chứ? Giang Phong, thần chủ còn chưa lên tiếng, ngươi dám tự ý dùng hình máu nhuộm yến tiệc. Trước khi ngươi hành sự, chẳng lẽ không xin chỉ thị của thần chủ sao? Đúng là nên xin chỉ thị một tiếng. Nhưng thần chủ cũng phải ở đây mới được chứ. Giang Phong, lời này là có ý gì? Đồ giả mạo, câm miệng cho ta. Giang Phong chiến thần là người có địa vị cao trong thần điện. Nếu không nắm chắc và có chứng cứ đầy đủ, sẽ không nói như vậy đâu. Vậy Sở Dương thật sự là già. Ta đã nói rồi mà Sở Dương trước kia rõ ràng chỉ là một tên phế vật, sao có thể là chiến thần được chứ? Giang Phong, ngươi dám bất kính với thần chủ, ngươi có biết hậu quả không? Hậu quả chi bằng nghĩ đến kết cục của ngươi trước đi. Bớt lo đi, ngươi không phải là đối thủ của ta. Giang Phong, ngươi tuy là chủ của chiến bộ, nhưng 3 bộ của thần điện đều tôn thần chủ làm chủ. Kẻ nào bất kính thần chủ, ai cũng có thể chu diệt. Trần lão, lời này của ông ta không thích nghe rồi đấy. Ta Giang Phong từ chiến bộ một đường đi đến vị trí ngày hôm nay, dựa vào sự dẫn dắt của thần chủ. Sao ta có thể không tôn trọng thần chủ được chứ? Chỉ là vì ở trước mặt ta đây là đồ giả mạo. Ngươi bảo ta kính hắn thế nào? Hôm nay là thần vương yến, sao lại có nhiều người nghi ngờ thần chủ như vậy? Lẽ nào hắn ta là giả thật sao? Giang Phong, thần chủ 3 năm chưa từng xuất hiện, nhưng đây không phải là lý do để ngươi nghi ngờ ngài ấy. Không có bằng chứng, chỉ bằng một điều này thôi ta có thể khởi động Tam bộ hội thẩm trị tội bất kính của ngươi. Trong 3 năm này, ta nghe không ít lời đồn đại, đều nói chủ của chiến bộ thèm muốn vị trí thần điện. Giữa đám đông nghi ngờ thân phận của ta, ta thấy người muốn thay thế thì có. Vị trí thần điện, người có năng lực thì ở. Đừng nói thần chủ hôm nay không có ở đây, dù có ở đây đi chăng nữa, ta cũng dám nói những lời này. Ngươi nói thần chủ không có ở đây là có ý gì? 3 năm trước, thần chủ đã khai chiến chư thần ở Bắc Cảnh, một người chống lại 18 quốc chiến thần.
Chuyện này các người còn nhớ chứ? Trận chiến này vô song trên đời. Ai ai cũng biết, ai ai cũng tỏ. Nhưng tin tức xác thực ta nhận được, thần chủ trong trận chiến đó đã trúng độc huyết Đà La, đã sớm tử trận. Cái gì? Thần chủ đã tử trận? Ngươi dám nói thần chủ đã mất? Thật là đại nghịch bất đạo. Hứa Linh Lung, đừng tưởng rằng ngươi kiếm một tên giả mạo là có thể qua mắt được ta. Hoang đường. Nói bậy cũng phải có chừng mực. Chỉ bằng một vài tình báo không rõ nguồn gốc mà đã nghi ngờ thần chủ như vậy, đúng là chuyện nực cười. Có phải chuyện nực cười hay không, ta tự sẽ chứng minh. Chiến lược thần chủ vô song trên đời. Hôm nay Giang Phong mạo muội muốn cùng thần chủ luận bàn một phen. Thân phận thần chủ là thật hay giả? Thử một lần. Nếu thần chủ không dám ứng chiến, vậy chính là giả. Đúng vậy, không ứng chiến, không đáp lời, nhất định là giả. Đã là giả, ta sẽ thay mặt thần điện bắt lấy nghịch tặc này để khôi phục uy danh của thần điện. Tuyệt kỹ của thần chủ, Du Long Bộ và Huyền Hư Thủ. Không thể nào, một kẻ giả mạo sao có thể biết tuyệt kỹ của thần chủ? Cũng mày đã học được trước. Du Long Bộ và Huyền Hư Thủ, dựa vào tuyệt kỹ này của thần chủ, chắc là có thể trấn áp được đám người chiến bộ này. Xem ra mọi người vẫn còn hiểu lầm về thần chủ. Giang Phong, thần chủ đã dùng tuyệt kỹ Du Long Bộ và Huyền Hư Thủ. Ngươi còn gì để nói? Xem ra đúng là một sự hiểu lầm. Hiểu lầm? Giang Phong, ta thấy ngươi có ý đồ phản nghịch. Thật sự cho rằng thần chủ 3 năm không xuất hiện có thể tùy tiện khiêu chiến uy nghiêm của ngài ấy sao? Đại nhân cứu tôi. Hôm nay bản tôn chỉ cảnh cáo, các người còn dám hỗn xược, nhất định trảm không tha. Từ Biêu xin tuân theo giáo huấn của thần chủ. Tạ thần chủ tha mạng. Đại nhân thần chủ quả nhiên đã trở lại. Tiếp theo chúng ta phải làm sao? Thần chủ đã trở lại. Không thể nào. Tin tức của ta là từ thượng kinh truyền đến. Vị đại nhân kia không thể nào sai sót được. Vậy thì trước mắt chỉ còn một khả năng. Gì? Hứa Linh Lung tìm một kẻ giả mạo, còn dạy cho hắn tuyệt kỹ của thần chủ. Tiếp theo chúng ta phải làm sao? Chẳng qua chỉ là đang cố gắng chống đỡ mà thôi. Không sao, may mắn là ta còn giữ lại một chiêu cuối cùng. Chờ mà xem kịch hay đi. Trò hề hôm nay đã đủ nhiều rồi. Truyền lệnh xuống. Kẻ nào hôm nay dám phạm thượng, đợi yến tiệc kết thúc sẽ tính sổ một lượt. Xin tuân lệnh thần chủ. Xin tuân lệnh thần chủ. Hải Thành Tưởng Thị tặng một cây tuyết sâm ngàn năm, một khối đế vương phỉ thúy, một chiếc siêu xe phe ra gì. Không hổ là nữ vương, ra tay rộng rãi. Giá trị của quà mừng này e là mấy trăm triệu đấy. Đúng vậy, không ngoài dự đoán. Lễ mừng hôm nay của Tưởng nữ vương đủ để áp đảo quần phương rồi. Thần chủ, hôm nay khách khứa đều chuẩn bị quà mừng. Giang Phong ta đương nhiên không thể ngoại lệ. Dâng quà mừng. Cái này ánh sáng gì vậy? Chói đến mức không mở nổi mắt. Đây là Vô Song Thần Vương kiếm. Không sai, thần chủ chính là chủ nhân đương thời của thanh kiếm này. Đương thế kiếm chủ. Kiếm này là đứng đầu 5 kiếm: Trạm Lư, Thuần Quân, Cự Quyết, Ngư Trường, Thắng Tà. Một khi kiếm này xuất ra, 5 vị kiếm chủ còn lại nhất định sẽ đến triều bái. Hắn muốn dùng Thần Vương kiếm để dò xét anh. Vậy ta phải làm sao? Anh lát nữa. Giang Phong hôm nay mạo muội xin kiếm chủ rút kiếm, triệu hồi các kiếm chủ khác hiện thế.
chứng minh thân phận kiếm chủ cho thế nhân. Tuyệt kỹ của thần chủ không thể chứng minh thân phận thần chủ. Chỉ có rút ra thanh thần vương kiếm kia, triệu hồi những kiếm chủ khác mới có thể chứng minh thân phận là thật. Nếu đã như vậy, vẫn là mời thần chủ rút thần vương kiếm, tự chứng minh thân phận. Ngươi có biết thần vương kiếm rút kiếm sẽ đổ máu? Ngươi chắc chắn muốn ta rút kiếm. Giang Phong, ngươi có công giúp ta tìm lại thần vương kiếm. Đợi yến hội kết thúc, bản tôn sẽ luận công ban thưởng. Linh Lung, giúp ta đem thần vương kiếm về. Tuân mệnh. Chư vị cường giả võ đạo cấp bậc đại tông sư như Hứa Linh Lung, dù chỉ là hành động lấy kiếm đơn thuần, đều bị phản phệ đến thổ huyết. Đây chính là sự bá khí của thần vương kiếm. Thần chủ, hôm nay điều tiếng chất vấn thực sự quá nhiều. Để chứng minh sự trong sạch của thần chủ, lão phu khẩn thỉnh thần chủ rút kiếm, triệu hồi 5 đại kiếm chủ, phô bày uy lực, để thiên hạ không dám vọng ngôn. Thần chủ, ngay cả Trần lão đã nói như vậy rồi, ngài còn đang do dự gì nữa? Ta vừa không phải đã nói rồi sao? Thần vương kiếm rút kiếm sẽ đổ máu. Các người chẳng lẽ muốn ta huyết tẩy thần vương yến? Như vậy đi, chỉ cần thần chủ chịu rút kiếm, thuộc hạ Từ Biêu nguyện ý vì thần chủ tế kiếm. Vừa rồi thần chủ đã nói rồi, thần vương kiếm rút kiếm sẽ đổ máu. Hắn không muốn buổi tiệc hôm nay biến thành một bữa tiệc máu lạnh. Xin các người đừng ép hắn nữa. Cô cho rằng ta đang ép hắn sao? Mặc dù bọn họ nguyện ý tế kiếm, nhưng mà sinh mạng của bọn họ chẳng lẽ không phải là sinh mạng sao? Sinh mạng của bọn họ thật sự không phải là sinh mạng. Giang Phong, người thân là chủ của chiến bộ thần điện, lẽ ra phải tuân thủ pháp kỷ thần điện. Hành vi hiện tại của ngươi quá làm bản tôn thất vọng. Ngươi cho rằng ta sẽ để ý đến cách nhìn của ngươi sao? Ngươi hỗn xược, hôm nay ta cứ hỗn xược đấy. Ta xem ai có thể làm gì được ta. Thần chủ, Giang Phong tuy là chiến thần, nhưng người này hành sự càng ngày càng điên cuồng. Còn xin thần chủ đích thân ra tay dạy dỗ người này, để chỉnh đốn kỷ cương thần điện. Chỉ sợ cái hàng giả trước mắt này căn bản không có thực lực để đấu một trận với Giang Phong chiến thần đâu nhỉ? Từ Biêu, ý của ngươi là gì? Trần lão, ngài còn nhìn không ra sao? Hắn chỉ là một kẻ học được vài chiêu tuyệt kỹ của thần chủ mà thôi, căn bản không có thực lực để đấu một trận với Giang Phong chiến thần. Từ Biêu, ngươi không sợ thần chủ thật sự lấy ngươi tế kiếm sao? Chỉ là không biết thần chủ có dũng khí rút kiếm triệu hoán kiếm chủ hay không. Đồ đê tiện, dám cắn ta. Thần vương kiếm ra khỏi vỏ rồi. Hắn dường như không bị phản phệ. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Linh Lung đại nhân chỉ chạm vào kiếm thôi đã bị phản phệ rồi, còn hắn lại thật sự rút thần vương kiếm ra. Hắn vậy mà lại rút thần vương kiếm ra được. Ta không bị phản phệ. Vừa nãy là ai nói muốn tế kiếm ấy nhỉ? Giang Phong, ta đã nói rồi, thần vương kiếm ra khỏi vỏ ắt phải thấy máu. Bây giờ kiếm đã ra khỏi vỏ, ngươi nói nên xử lý như thế nào đây? Không đúng, mặc dù rút thần vương kiếm không bị phản phệ, nhưng thần vương kiếm lại có phản ứng với 5 thanh danh kiếm khác. Vì sao không thấy 5 vị kiếm chủ khác hiện thế?
Lũ sâu kiến dám mạo phạm thiên uy, lấy mạng. Thuần quân kiếm chủ Mạc Thiên Cơ, Ngư Trường kiếm chủ Từ Bất Bại, Thắng Tả kiếm chủ Thủy Thần Nguyên, bái kiến thần chủ. Kiếm chủ, thật sự đã đến rồi. Giang Phong tên khốn kiếp này, lần này xem ngươi đối phó thế nào. Tuyệt vời, Sở Dương thật sự đã triệu hồi kiếm chủ đến rồi. Mấy vị này chính là những kiếm chủ đương thời, Sở Dương chỉ là một phế vật. Thật sự đã thông qua thần vương kiếm triệu hồi kiếm chủ đến rồi. Chẳng phải Sở Dương là đồ giả mạo sao? Sao có thể như vậy? Nếu như họ là thật, vậy thì những lời tôi vừa nói chẳng phải là tội đại bất kính sao? Ngươi triệu hồi tới, không phải, mặc dù không biết chuyện gì đang xảy ra, nhưng sự xuất hiện của kiếm chủ đủ để giải quyết nguy cơ của chúng ta. Thưa đại nhân, có khi nào là tình báo từ phía ngài đã xảy ra vấn đề? Hắn thật sự là thần chủ. Đại nhân, tin tức của ta là từ vị kia ở Thượng Kinh. Không thể sai được, chắc chắn có vấn đề ở đây. Giang Phong, kiếm chủ đã đến. Ngươi còn gì muốn nói không? Không đúng, kiếm chủ có 5 người, nhưng ở đây chỉ có 3 người. Ta hiểu rồi. Nói, ta đoán rằng 3 vị kiếm chủ này đến chắc chắn là do Trần Lão làm. Trần Lão vừa mới bị đuổi đi, 3 vị kiếm chủ này liền đến. Có trùng hợp như vậy sao? Ta đoán rằng chắc chắn là Trần Lão cố ý giúp tên thần chủ giả mạo này. Thảo nào số lượng không đúng. Chắc chắn là Trần Lão tạm thời mời người. Thời gian gấp rút nên chỉ mời được 3 người biết kiếm thuật. Giang Phong đại nhân, Triệu thiếu gia nói có vài phần có lý. 3 vị này tuy tinh thông kiếm thuật, nhưng chưa chắc đã là kiếm chủ thật sự. Hơn nữa, Trần Chí Tấn đó vốn dĩ nghe lạnh Hứa Linh Lung. Trần Chí Tấn này vừa đi, 3 vị này liền đến. Sao lại có chuyện trùng hợp như vậy? Bọn họ thật sự là kiếm chủ sao? Không biết. Kiếm chủ vốn dĩ luôn thần bí, thần chủ cũng chỉ trong trận chiến chư thần ở Bắc Cảnh mới triệu hồi. Ta cũng chưa từng gặp. Bọn họ thật sự không phải là người cô tìm sao? Ta suýt chút nữa còn tưởng là do anh gây ra đấy. Trần Chí Tấn, ngươi giỏi lắm, dám cấu kết với bọn chúng. Không vội, chúng ta có rất nhiều thời gian, từ từ chơi với lão già đó. Hiện tại trước mắt, việc cấp bách là phải khống chế bọn chúng trước đã. Ta nhận được tin thần vương kiếm triệu hồi mà đến, bảo vệ thần chủ chu toàn. Các người nếu dám bất kính với thần chủ, hỏi xem chúng ta có đồng ý hay không trước đã. Chỉ bằng mấy người các người cũng dám cản đường ta. Ta thấy các người đúng là chán sống. Tiểu tử, khẩu khí lớn thật, dám bất kính với các kiếm chủ. Kiếm chủ thật sự có 5 người, mà các người chỉ có 3 người. Chỉ bằng các người, 3 năm trước ta theo thần chủ chinh chiến Bắc Cảnh, đối đầu với chiến thần của 18 quốc gia. Trận chiến đó vô cùng thảm khốc. 2 vị kiếm chủ Trạm Lư và Cự Khuyết đã sớm bỏ mình. Thần chủ dẫn 5 đại kiếm chủ chống lại địch quốc, vì nước đổ máu, thật đáng khâm phục thay, mới có được quốc thái dân an như ngày nay, phồn vinh thịnh vượng. Các người không biết cảm ơn, ngược lại còn nghi ngờ ngày ấy, thật khiến người ta lạnh lòng. Nếu các người dám bất kính với thần chủ, bọn ta nhất định sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Trần lão tìm mấy diễn viên này khá kinh nghiệm đấy, anh vẫn nên nghĩ xem. Lát nữa bọn họ bị vạch chân rồi, anh định chạy thế nào đây? Lát nữa thời cơ không đúng, ta sẽ ở lại cản, anh chạy đi. Bắt đầu lên kế hoạch bỏ trốn rồi. Xem ra bọn họ đúng là giả. Giả hay thật, trong lòng anh không rõ sao. Anh thật sự cho rằng không có thần điện của thần chủ gia trì, ai cầm kiếm lên cũng có thể triệu hồi kiếm chủ sao? Bắt lấy chúng, kẻ nào dám phản kháng, tiêu diệt không tha. Kẻ nào bước lên một bước, tiêu diệt. Kiếm ý bao la, thiên uy rực rỡ. Các người thật sự là kiếm chủ sao? Các người còn muốn cố chấp đến bao giờ? Chẳng lẽ bọn họ thật sự là... Vậy nên Sở Dương học được Du Long Bộ và Huyền Hư Thủ, những tuyệt kỹ thần chủ này, còn có thể rút thần vương kiếm mà không bị phản phệ, thậm chí triệu hồi kiếm chủ. Hắn có thể làm được không phải là trùng hợp, mà là bởi vì hắn chính là thần chủ. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Xong rồi, ta vừa nãy đã bất kính với thần chủ,
Bây giờ chỉ còn đường tiêu đời. Thật không ngờ, công ty của ta lại ẩn giấu một con chân long 3 năm trời. Chẳng lẽ mấy vị này là thật? Ta bắt đầu nghi ngờ bản thân rồi đấy. Không thể nào. 3 năm trước, thần chủ chúng phải huyết Đà La. Không thể nào còn sống được. Sao có thể như vậy được? Chuyện này không phải là thật. Thần chủ là người như thế nào chứ? Đến lượt các người ở đây dùng ánh mắt thiển cận đánh giá ngài ấy sao? Cho dù hắn là thần chủ thật, nhưng độc của huyết Đà La không thể dễ dàng giải được như vậy. Hôm nay ta phải xem thử. Người trúng huyết Đà La mà còn sống sót, công lực còn lại mấy phần? Cửu Long hộ thể. Là Cửu Long hộ thể. Thần chủ thiên uy, chúng ta kính phục. Sao anh lại có Cửu Long hộ thể? Cửu Long hộ thể? Cái gì mà Cửu Long hộ thể? Thần chủ tu luyện Cửu Long thần quyết, sở hữu Cửu Long chân thân. Đợi đến khi bị tấn công từ bên ngoài sẽ xuất hiện Cửu Long hộ thể. Nếu hắn ta thật sự là thần chủ, vậy thì chúng ta, Giang Phong ta nhẫn nhịn mấy năm trời, chờ chính là ngày hôm nay nhất định đoạt lấy ngôi vị của hắn, nắm quyền uy thần điện. Nhưng tình hình hiện tại rất bất lợi cho chúng ta. Đi. Đứng lại. Thần Vương Yến vốn là hỷ yến, nhanh đón ta, bị các người làm loạn hết lên như vậy, không khí chẳng còn gì. Ngươi nói đến là đến, nói đi là đi. Ngươi coi nơi này là đâu? Thần chủ, thuộc hạ. Thuộc hạ biết sai rồi. Chiến thần Giang Phong, ngươi dẫn binh vào, bắt giữ kẻ mạo danh. Ngươi đáng tội gì? Thuộc hạ nghe theo lời gièm pha của kẻ khác, chất vấn thần chủ trước mặt mọi người, bất kính với thần chủ. Xin thần chủ định tội. Kẻ bất kính thần chủ sẽ bị xử phạt thế nào theo quy định của thần điện? Kẻ bất kính thần chủ đáng chém. Chúng ta nguyện vì thần chủ tiêu diệt kẻ phản nghịch trong thần điện. Thần chủ, thuộc hạ vừa rồi lỡ lời, nhưng dù sao đi nữa, ta cũng là chủ của chiến bộ, lập nhiều công lao cho chiến bộ. Xin thần chủ cho một con đường sống. Nếu chiến thần Giang Phong đã nói vậy, nên chừa cho một con đường sống. Vậy ngươi tự đoạn một cánh tay đi. Thần chủ, Giang đại nhân thân là chiến thần, một đôi tay phong lôi đánh lui 8 vạn quân địch. Nếu mất đi một cánh tay, chiến lực chắc chắn sẽ bị tổn hại. Thần chủ, ngài đang nói đùa phải không? Ngươi thấy ta giống đang nói đùa không? Ý gì? Nghĩa đen. Ngươi tự động thủ, hay là để 3 vị kiếm chủ làm thay đây? Thần chủ, ngài thật sự muốn trở mặt sao? Sao? Khó xử lắm sao? Nếu là như vậy, ta nguyện vì chiến thần Giang Phong hiến một cánh tay. Giang Phong, thuộc hạ của ngươi đối với ngươi thật sự là trung thành tuyệt đối. Nhưng hắn là hắn, ngươi là ngươi. Hắn tự đoạn một cánh tay là chuyện của hắn, nhưng ngươi vẫn phải chịu phạt. Cái gì? Ngài, thần chủ, chiến bộ là một trong 3 bộ quan trọng nhất của thần điện. Ngài bảo ta tự đoạn một cánh tay, chẳng khác nào thần điện mất đi một cánh tay. Nếu đã như vậy, vậy đổi người khác đến quản là được.
Thần chủ, nếu chiến thần Giang Phong bằng lòng giao quyền, thuộc hạ tin rằng cánh tay chiến bộ này sẽ không bị phế. Giang Phong, ngươi phải biết, quyền lực ngập trời trong tay ngươi là ai ban cho ngươi. Bản tôn có thể ban cho ngươi tất cả những thứ này, cũng có thể thu hồi. Được. Chúng ta đi. Hôm nay kẻ nào bất kính với thần chủ, ta tự mình thanh toán. Sở Dương, tối nay thần vương yến, nhuốm máu tanh quá nhiều, không còn thích hợp để dùng bữa nữa. Quả thật, Y Hàn đã chuẩn bị một ít trà thanh đạm. Nếu thần chủ không chê, tối nay có thể đến chỗ của Y Hàn. Y Hàn nguyện ý hầu hạ cũng được. Thần chủ, xin cứ gọi tôi là Sở tiên sinh. Sở tiên sinh, giữa ta và anh có lẽ vẫn còn chuyện chưa xong. Chờ đã, ta ra ngoài một lát, sẽ quay lại ngay. Vừa nãy ta chống vào eo anh, không phải ở đó. Ta cũng đâu có nói chỗ đó vỡ đâu. Thần chủ lạnh, sao lại ở chỗ anh? Đây chẳng phải là một cục ngọc vỡ thôi sao? Thần chủ có hai đại chí bảo, một là thần vương kiếm, hai chính là thần chủ lạnh này. Thần vương kiếm anh biết đấy, bị Giang Phong trộm đi rồi. Còn thần chủ lạnh này, tại sao lại ở trên người anh? Ta nhặt được. Anh nhặt được. Thần chủ biến mất ở Bắc Cảnh, Hải Thành cách Bắc Cảnh 8.000 dặm. Anh nhặt được ở bờ sông, khu vực Bắc Cương. Lúc đó ta thấy miếng ngọc này có tác dụng ôn thần tỉnh não, nên vẫn luôn mang bên mình. Bắc Cương là nơi kết nối Hải Thành và Bắc Cảnh. Chẳng lẽ lúc thần chủ biến mất, thần chủ lạnh này bị đánh mất ở Bắc Cương, theo dòng sông trôi dạt đến đây? Thật sự có chuyện trùng hợp như vậy sao? Bây giờ ta đã hiểu tại sao anh có thể triệu hồi kiếm chủ và kích phát Cửu Long hộ thể rồi. Vậy là vì sức mạnh của tình yêu, hay là vì ta là con của thần may mắn? Đều không phải. Vậy là vì cái thần chủ lạnh này, vì nó, cái ngọc nát này. Cũng không có gì kỳ lạ mà. Anh hiểu cái gì chứ? Thần chủ lạnh là chí bảo của thần chủ. Thần chủ quanh năm mang bên mình. Trong ngọc này có một lượng lớn chân long khí tức, cho nên anh mới có thể rút ra thần vương kiếm, triệu hồi kiếm chủ và kích phát Cửu Long hộ thể. Đều là vì cái thần chủ lạnh này. Đồ tốt như vậy, ta vẫn là cứ giữ bên mình đi. Sau này gặp nguy hiểm, ta không sợ nữa rồi. Anh, chân long khí tức trong thần chủ lạnh này đã bị anh tiêu hao hết rồi, cho nên mới bị nứt ra. Cho dù anh có đeo lại, cũng không thể phát huy tác dụng. Nhưng nếu bị kẻ có tâm cơ đạt được, thần điện tất sẽ có đại tai nạn. Cái thần chủ lạnh này ta phải thu hồi. Thu hồi thì thu hồi có gì đâu, làm gì mà hung dữ vậy? Còn nữa, chuyện thần chủ lạnh anh không được nói với bất kỳ ai. Biết rồi. Nếu cô không có chuyện gì nữa, bên trong còn có giai nhân đang đợi ta đó. Ta đi trước đây. Anh đứng lại. Sao nữa? Ta cảnh cáo anh bây giờ là thân phận thần chủ. Anh mà dám dùng thân phận này mà lăng nhăng với những nữ tử khác, ta bảo đảm lần sau vỡ nát không phải là ngọc nữa đâu. Cô đã thấy chưa? Cô uống nhiều quá rồi. Ta không có uống nhiều. Vẫn còn uống được. Được. Biết cô uống được rồi. Chúng ta xin lỗi. Tối hôm qua ta có lẽ đã uống hơi nhiều.
Nhưng không sao, ta sẽ chịu trách nhiệm với anh. Quân chủ có lời mời. 10 ngày sau, Long Đình Thượng Kinh tổ chức quốc yến, mời thương sĩ toàn thành, danh lưu thế giới cùng nhau tham dự quốc yến, hoan nghênh tụ sĩ hồi quy, cùng nhau chứng kiến chiến công hiển hách của những người vì Long Quốc mà dốc hết tâm huyết trong 18 năm qua. Long Đình Thượng Kinh quốc yến. Đúng vậy, cho nên ta cần anh tiếp tục lấy thân phận thần chủ tham dự hoạt động. Cô nghiêm túc như vậy, chẳng lẽ đây là hồng môn yến? Thần chủ trong thời gian tại vị đè ép một đám quần thần, công cao cái thế, được quốc chủ trọng dụng. Nhưng ta nhận được tình báo, lần này sẽ để quân chủ cầm đầu một đám quyền thân, rất có thể chúng sẽ liên thủ chĩa mũi nhọn vào anh. Bọn họ quyền cao chức trọng, đến tận nơi để chất vấn, cũng khó đối phó. Vậy thì huống chi ta còn là đồ giả mạo, cho nên ta cần anh tập trung tinh thần cao độ, không được phép xảy ra bất kỳ sai sót nào. Cả anh và ta đều sẽ vạn kiếp bất phục. Ta có thể rút lui không? Anh nghĩ sao? Không thể thì thôi. Giữ như vậy bảo sao tìm mãi không được bạn trai. Anh lo làm gì? Sở Dương, vừa nhận được tin mẹ anh tỉnh rồi. Thật sao? Tốt quá rồi, chúng ta đi thôi. Làm gì? Cô quên rồi sao? Chỉ cần mẹ ta tỉnh lại thì giả làm bạn gái ta. Linh Lung, tên hay đấy. Người cũng xinh nữa. Cô gái tốt như vậy, Sở Dương, con nhất định phải đối xử tốt với con bé. Mẹ con biết rồi. Dù mẹ không nói, có bạn gái xinh đẹp như vậy, con cũng sẽ đối xử tốt với cô ấy thôi. Sở Dương, ngày kia là tiệc mừng thọ bà ngoại. Con xem thân thể mẹ thế này, chắc chắn không đi được rồi. Con và Linh Lung đi đi. Vừa hay cũng để bà ngoại gặp Linh Lung. Mẹ yên tâm, trước mặt bà ngoại tuyệt đối sẽ không làm mẹ mất mặt đâu. Được. Sở Dương, ta chỉ đồng ý với anh đóng vai bạn gái trước mặt mẹ anh thôi, chứ không đồng ý gặp người khác đâu đấy nhé. Nếu cô không đồng ý thì 10 ngày sau đến quốc yến, cô tìm người khác đi. Ta chỉ đồng ý diễn một lần này thôi, ta không đồng ý diễn lần thứ hai đâu đấy. Anh, các con. Mẹ, không sao đâu. Cô ấy nghe nói phải đi gặp bà ngoại nên kích động quá thôi. Vừa nãy còn hỏi con nên mặc gì nữa đấy. Phải không? Dì cứ yên tâm. Con và Sở Dương sẽ cùng nhau đến chỗ bà ngoại. Dì cứ yên tâm. Đúng không? Này, gì vậy? Đi dự tiệc mừng thọ mà không mang quà sao? Vẫn là cô chu đáo hơn. Vòng tay này đắt lắm đúng không? Cũng tàn tạm, hơn 3 triệu. Hơn 3 triệu. Bà ngoại, cháu xin lỗi, cháu đến muộn rồi. Bà ngoại, hôm nay khách sạn này là Gia Lâm nhà chúng ta đặt trước đấy. Hôm nay là đại thọ của bà ngoại, lại khó có dịp mọi người tụ tập đông đủ. Hôm nay tất cả chi phí do Tôn Gia Lâm cháu thanh toán. Mọi người thích ăn gì cứ gọi thêm món. Em họ Sở Dương chắc là chưa từng đến những nơi sang trọng như thế này. Muốn ăn gì nào? Hay là em cứ xem rồi gọi đi. Đây là thực đơn tiếng Anh đấy, cậu ta hiểu được chắc. Cô chắc chắn muốn gọi nhiều như vậy chứ. Cứ gọi theo những món cô ấy chọn đi. Chồng tôi đâu có giống như ai kia, cứ như chưa từng được ăn bữa thịnh soạn bao giờ ấy. Chồng, anh không phải có quà sao? Mau mang lên đi. Món quà này là con và Vũ Nhi cùng nhau chọn cho bà ngoại đấy. Là chuỗi tràng hạt gỗ, tiểu diệp tử đàn thượng hạng, trị giá 20 vạn. Bà thích lắm. Con rể ngoan, thật là có lòng. Sở Dương, hôm nay là đại thọ 70 tuổi của bà ngoại. Chắc cậu không đến tay không đấy chứ? Sao có thể chứ? Dựa vào cậu sao? Cái này chắc không phải là hàng vỉa hè trên tàu báo đấy chứ? Cái thứ này mà cũng dám bày lên bàn sao? Hàng vỉa hè mua trên mạng cũng bày lên bàn được, còn để người khác ăn cơm không đấy? Cái này đâu phải là hàng vỉa hè. Cậu có mấy cân mấy lạng, mọi người còn lạ gì nữa? Cho dù không phải là hàng vỉa hè
thì cũng không phải là món quà gì quý giá. Trước mặt chuỗi tiểu diệp tử đan trị giá 20 vạn, chẳng phải là tự rước nhục vào thân sao? Cái vòng này trị giá 3 triệu. Bao nhiêu? 3 triệu. Đúng vậy, 3 triệu. Sở Dương, cậu không phải là phát điên rồi đấy chứ? Cái vòng vớ vẩn này mà trị giá 3 triệu. Sở Dương, ta biết là những lời chúng ta nói con không thích nghe, nhưng cũng không thể vì chúng ta nói con vài câu mà con lại ăn nói hồ đồ như vậy chứ. Đây là vòng ngọc của Liễu Nguyệt Trai, đế vương phỉ thúy lục ngọc trạc. 3 triệu vẫn là có giá, mà không có hàng đấy. Nếu không có quan hệ thì căn bản không lấy được hàng đâu. Liễu Nguyệt Trai, tập đoàn trang sức lớn nhất Long Quốc. Nếu thật sự là trang sức của Liễu Nguyệt Trai thì trị giá 3 triệu cũng không có gì đáng ngạc nhiên cả. Cái vòng này thật sự đáng giá 3 triệu sao? Ý tôi là trang sức thật sự của Liễu Diệp Trai thì trị giá 3 triệu không có gì đáng ngạc nhiên. Nhưng cái vòng ngọc của Sở Dương này chắc chắn là hàng giả, mua từ mấy sạp hàng vỉa hè thôi. Tôi đã nói rồi mà, Sở Dương nghèo rớt mồng tơi, làm sao có thể tặng vòng tay 3 triệu chứ? Hóa ra là hàng giả. Sở Dương, tuy bà ngoại tuổi đã cao nhưng đầu óc vẫn còn minh mẫn. Cậu đem hàng giả đến lừa bà ngoại là cảm thấy bà ngoại mắt mờ tai điếc, không thể phân biệt thật giả sao? Như vậy là không đúng rồi đó. Sở Dương, ta nói cháu này, chuyện tặng quà này quan trọng nhất là tấm lòng. Cháu chỉ cần tặng một bó hoa tươi hoặc là một món đồ thủ công tặng bà ngoại, bà cũng sẽ không chê. Nhưng cháu lại tặng hàng giả, quả thật có hơi quá đáng đó. Tiểu Dương, quà cáp đắt rẻ bà ngoại không quan trọng, nhưng không thể nói dối được đâu. Lúc cháu còn nhỏ, bà ngoại chẳng phải đã dạy cháu làm người phải thành thật sao? Mau đem hàng giả của cậu đi đi. Mấy người sao lại khẳng định nó nhất định là đồ giả vậy? Sở Dương, người có thể không có tiền nhưng chí không thể nghèo. Tôi nghe nói cậu cũng là nhân viên của tập đoàn Tưởng Thị. Tưởng tổng là người trước giờ ghét cái ác như kẻ thù. Nếu như để cô ấy biết cậu đem hàng giả lừa gạt người thân của mình, cậu đoán xem cô ấy sẽ nghĩ gì? Tôn thiếu, cháu ngoại tôi tuy có hơi nghịch ngợm nhưng nó trước giờ đều rất lương thiện. Hôm nay chắc là muốn chọc tôi vui thôi, chứ không có ác ý gì đâu. Mẹ đúng là quá nuông chiều nó rồi, nên mới để nó hành sự hoang đường như vậy. Hoang đường? Hành vi hôm nay của cậu còn không hoang đường sao? Tôi không chấp nhận, cũng không cho phép. Cậu đem cái vòng tay rách nát này đến lừa bà ngoại. Các người, sao vậy, không phục hả? Cô làm vỡ rồi cũng không sao, nhưng tôi sợ cô đền không nổi thôi. Đền không nổi? Chồng, cô ta nói em đền không nổi một cái vòng tay rách nát như vậy kìa. Được thôi, người ta yêu cầu đền, vậy thì đền cho cô ta là được chứ gì. Không cần tìm nữa. Không đủ, sao hả? Muốn mượn chuyện này để ăn vạ sao? Gọi người của Liễu Diệp Trai đến khách sạn Kim Thái một chuyến đi. Bà ngoại, bà xem Sở Dương kìa, dẫn theo loại phụ nữ không ra gì. Chắc chắn là nó muốn mượn cái vòng tay giả này để tống tiền chúng ta đó. Được rồi, đừng cãi nhau nữa. Sở Dương cũng có lòng tốt thôi, còn về cái vòng tay này vỡ rồi thì tiếc quá. Quý khách xin chào, tôi là Mã Đào, tổng giám đốc khách sạn Kim Thái. Rất vui được phục vụ quý khách. Mã tổng, sao có thể để ngài đích thân đến phục vụ? Ngài là khách quý mà, đương nhiên là tôi phải đích thân đến tiếp đón rồi. Chồng, anh thật là có mặt mũi đấy. Tổng giám đốc khách sạn Kim Thái đều đích thân đến đây phục vụ anh. Tôn tổng, do lần tiêu dùng này của ngài có giá trị rất lớn, xin ngài vui lòng kiểm tra hóa đơn trước. Nói đi, chuyện nhỏ thôi. Lần này quý khách đã tiêu dùng tổng cộng 2.580.000. Cái gì? Bao nhiêu? 2.580.000. Mời ngài xem qua. 2.580.000. Bàn ăn này 2.580.000. Đắt vậy sao? Những món chúng tôi chuẩn bị đều là những nguyên liệu thượng hạng, thêm cả rượu ngon, vậy nên giá cả này đương nhiên là đắt hơn một chút. Cô gọi sao? Tôi gọi đó. Chỉ có 2 triệu mà đã dọa cho anh thành ra thế này rồi. Sở Dương, hôm nay là tiệc mừng thọ của bà ngoại, cậu tùy tiện dẫn một người phụ nữ đến ăn ké cơm là được rồi, còn gọi một bàn ăn đắt đỏ như vậy. Rốt cuộc cậu có ý đồ gì? Một bữa cơm 2.580.000 tệ. Cho dù là con rể tôi mời khách, các người cũng phải tự lượng sức mình chứ. Có xứng ăn những món ăn cao cấp như vậy không? Uống loại rượu đắt tiền như vậy sao? Sở Dương, tôi cứ tưởng anh chỉ là không có chí tiến thủ, tôi còn muốn để Gia Lâm kéo cậu một tay trong công ty. Không ngờ cậu lại hoang đường và lố bịch đến thế, ngay trong tiệc mừng thọ của bà ngoại làm ra chuyện như vậy.
Các người đều nghĩ về tôi như vậy sao? Không sai, cậu vẫn chưa nhận rõ bản thân mình. Tôi và Gia Lâm sẽ không trả tiền cho sự ngu ngốc của cậu đâu. Một bữa cơm 2 triệu tệ. Cậu thật sự coi tôi là kẻ ngốc sao? Mã Tổng, hôm nay mở tiệc đúng là do tôi tổ chức. Nhưng những rượu và món ăn này đều là do bọn họ gọi. Anh tìm bọn họ đi. 2 triệu tệ, tôi xem các người làm thế nào. Lát nữa đừng có quỳ xuống khóc lóc cầu xin chúng tôi cho vay tiền đấy. Vậy vị tiên sinh và quý cô đây, mời các vị thanh toán đi. Không mời nổi khách thì đừng có học người ta mời khách. Mồm mép tép nhảy. Cô trả nổi sao? Vậy thì cô trả đi. Để quên thẻ trên xe rồi. Đi ra xe lấy. Cô ta muốn trốn. Không thể để cô ta đi được. Đứng lại. Kim Thái đây là sản nghiệp của tập đoàn Tưởng Thị. Tập đoàn Tưởng Thị hiện nay đứng đầu ở Hải Thành. Muốn ăn quỵt ở đây. Chán sống rồi phải không, Mã Tổng? Bạn gái tôi chỉ là ra xe lấy thẻ ngân hàng thôi, không có ý định trốn đâu. Hơn nữa, tôi với Tưởng Tổng của các người quan hệ cũng không tệ. Mỗi một người đến đây ăn cơm đều cảm thấy mình có quan hệ tốt với Tưởng Tổng. Anh tính là cái thá gì? Cũng xứng nhắc đến Tưởng Tổng sao? Đúng rồi, thẻ này là do cô ấy đưa cho tôi đấy. Anh thử xem sao, biết đâu có thể trả được tiền ăn bữa này. Nói, thẻ ngân hàng là sao? Sau thần Vương Yến, Tưởng Y Hàn đưa cho. Nhưng tôi và cô ấy thật sự trong sạch, đã thề rồi mà. Ngốc sao, Sở Dương? Hôm nay cậu thật sự là không có giới hạn. Đầu tiên là lấy một món đồ trang sức giả, nói là vòng tay 3 triệu của Liễu Nguyệt Trai. Bây giờ lại nói đây là do Tưởng Tổng đưa cho. Đúng là buồn cười. Nếu như các người vẫn không tin, tôi có thể gọi điện thoại cho cô ấy. Gọi điện thoại cho Tưởng Tổng? Cậu là cái thá gì? Cũng xứng gọi điện thoại cho Tưởng Tổng sao? Thư ký Khúc, gió gì đưa cô đến đây vậy? Hôm nay có khách quan trọng sao? Mấy kẻ không biết điều muốn ăn quỵt ở đây. Không sao đâu, tôi sẽ xử lý sau. Ngược lại là cô đến đây là có chuyện quan trọng gì sao? Vậy chúng ta đi chỗ khác nói chuyện. Đợi một chút. Cái thẻ này nhìn quen quen. Là thẻ của Tưởng Tổng. Sao lại ở đây? Thẻ của Tưởng Tổng. Thư ký Khúc, không nhìn nhầm chứ? Đây là thẻ song long hắc kim của Tưởng Tổng. Sao tôi có thể nhìn nhầm được? Thật sự là thẻ của Tưởng Tổng. Sở Dương, cậu chỉ là một nhân viên nhỏ của tập đoàn Tưởng Thị, sao có thể có thẻ của Tưởng Tổng được? Tôi đã nói rồi, là Tưởng Tổng đưa cho, cũng không nhìn xem bản thân là ai. Dựa vào cậu, tôi thấy cái thẻ này 8 phần 10 là cậu ăn trộm được đấy nhỉ? Sở Dương, trước đây tôi luôn cảm thấy cậu tuy rằng không cầu tiến, nhưng ít nhất là người chính trực. Nhưng bây giờ, sao cậu lại biến thành một kẻ nói dối đầy miệng thế này? Cái thẻ này là anh ăn trộm được. Cô muốn nói gì? Tôi muốn nói, với giá trị của cái thẻ này đủ để phán anh hơn 10 năm tù rồi. Mẹ xem kìa, Sở Dương, bây giờ đến cả việc phạm pháp cũng dám làm rồi. Nếu thật sự bị phán tù thì 10 năm này ai sẽ chăm sóc cho người mẹ bệnh nặng của nó đây? 10 năm. Bà ngoại mẹ. Sở Dương, cậu xem cậu làm bà ngoại tức kia. Cậu không nên đến đây, đúng là to gan lớn mật. Thẻ của Tưởng Tổng cũng dám ăn trộm. Người đâu? Bắt nó lại cho tôi, đưa đến đồn cảnh sát xử lý. Đợi đã. Sao? Muốn quỳ xuống cầu xin tha thứ rồi sao? Cô là thư ký của Tưởng Tổng, phải phiền cô gọi điện thoại cho cô ấy. Cái thẻ này thật sự là cô ấy đưa cho tôi. Anh nói cái thẻ này là Tưởng Tổng đưa cho anh. Lúc nào? Ở đâu? Tình huống gì? Chuyện này liên quan đến quyền riêng tư cá nhân của cô ấy, không tiện tiết lộ. Là không tiện tiết lộ hay là chưa bịa xong chuyện? Lời này là có ý gì? Với thân phận là thư ký của Tưởng Tổng, trách nhiệm của tôi là thay Tưởng Tổng ngăn chặn tất cả những phiền phức không cần thiết. Những người như anh muốn leo lên quan hệ với Tưởng Tổng, tôi thấy nhiều rồi. Không phải loại chó mèo nào bịa ra một câu chuyện là tôi phải đích thân xác nhận với Tưởng Tổng. Các người làm việc như vậy không sợ cô ấy tức giận sao? Bớt ở đó mở miệng. Là Tưởng Tổng, anh chỉ là một nhân viên quèn, tính là cái thá gì, cũng không xứng trước mặt chúng tôi mà đem Tưởng Tổng ra để dọa chúng tôi. Tôi và Tôn Tổng còn có thư ký Khúc, chúng tôi đều là quản lý cấp cao của tập đoàn Tưởng Thị. Hôm nay 3 người chúng tôi ở đây, tuyệt đối không cho phép anh làm ô uế danh tiếng của Tưởng Tổng. Còn cóc bên bờ ao bùn đến xách giày cho Tưởng Tổng cũng không xứng, còn vọng tưởng leo lên quan hệ với Tưởng Tổng, đúng là người si nói mộng. Đưa xuống, tôi khuyên các người tốt nhất đừng động vào anh ta. Nếu không thì sao? Chắc chắn các người sẽ hối hận. Một đám trộm gà bắt chó cũng xứng ở đây uy hiếp tôi. Hôm nay không chỉnh đốn các người một trận thì các người đúng là không biết sự lợi hại của Mã Đảo tôi. Đem thằng này lôi ra ngoài phế chân cho tôi. Con nhỏ này đưa đến quán karaoke hầu rượu trả nợ. Đúng là náo nhiệt. Không ngờ Mã Tổng cũng ở đây.
Trình đại sư, sao cô cũng tới đây? Vị này là... Để tôi giới thiệu một chút. Vị này là Trình Hoan, giám định sư cao cấp của Liễu Nguyệt Trai. Trình đại sư, thì ra là Trình đại sư của Liễu Nguyệt Trai. Ngưỡng mộ đã lâu, người của Liễu Nguyệt Trai. Trình đại sư, cô đến vừa hay. Ở đây có người lấy một chiếc vòng ngọc giả, mạo nhận là đồ trang sức của Liễu Diệp Trai. Liễu Diệp Trai xưa nay coi trọng danh tiếng, xin Trình đại sư phân xử. Hôm nay tôi đến đây là theo sự sắp xếp của công ty. Có một nhân vật lớn bảo tôi đến giám định một món đồ trang sức. Không biết là vị đại nhân vật nào mà có thể khiến cô đích thân đến vậy. Chỉ biết đối phương là người của thần điện, địa vị không thấp, những thứ khác không biết. Người của thần điện sắp xếp cô đích thân đến giám định bảo vật. Vậy thì phải là một bảo vật quý giá đến mức nào chứ? Tôi vừa nghe các người nói có người mạo nhận đồ trang sức của Liễu Nguyệt Trai chúng tôi. Là ai vậy? Chính là bọn họ lấy một cái vòng rách, cứ khăng khăng nói là đồ của Liễu Nguyệt Trai, còn giả bộ gọi điện thoại bảo người của Liễu Nguyệt Trai đến giám định. Mang cái vòng rách này đến tống tiền chúng ta. Chính là cái vòng tay trong túi hắn đó. Trình đại sư, chuyện này đối với danh tiếng của Liễu Nguyệt Trai đã gây ra ảnh hưởng cực kỳ xấu. Là ai lại dám đập vỡ trang sức của Liễu Nguyệt Trai ta? Cái gì? Đại sư, vừa nãy cô nói đây là trang sức của Liễu Nguyệt Trai. Cô nhìn kỹ chưa? Cô đang nghi ngờ tôi. Tôi Trình Hoan bôn ba khắp nơi, đã giám định vô số bảo vật, chưa từng thất thủ. Sao tôi có thể nhìn nhầm được? Đây chính là sản phẩm của Liễu Nguyệt Trai chúng tôi. Vòng ngọc đế vương phỉ thúy, trị giá 3 triệu. Còn có giá mà không có hàng. Nếu không có quan hệ thì căn bản không mua được món hàng tốt như vậy. Vậy mà lại bị đập vỡ. Ai làm? Cái vòng này lại là thật sao? Chỉ là một cái vòng thôi mà, trị giá 3 triệu. Tôi đập vỡ cái vòng 3 triệu rồi. Chồng ơi, phải làm sao đây? Nhất định là có vấn đề ở đâu đó. Sao có thể như vậy được? Cái vòng Sở Dương tặng mình là thật. Vũ Nhi, cô đập vỡ một cái vòng 3 triệu rồi. Là tôi gọi điện thoại cho Liễu Nguyệt Trai. Vòng đã giám định xong rồi. Tôn thiếu, cứ bồi thường theo quy định đi. 3 triệu. Thì ra là ngài gọi điện thoại. Xem ra ngài chính là vị khách của thần điện. Vậy thì chính là khách quý của Liễu Nguyệt Trai chúng tôi. Ngài cứ yên tâm, chiếc vòng bị đập vỡ hôm nay, Liễu Nguyệt Trai chúng tôi nhất định sẽ đòi lại tổn thất cho ngài. Trời ơi, chúng ta lấy đâu ra 3 triệu chứ? Vũ Nhi, con mau cầu xin Sở Dương đi. Chỉ cần cậu ta không truy cứu thì sẽ không sao đâu. Bảo con cầu xin cậu ta. Sở Dương, cậu nói gì đi chứ? Chỉ cần cậu chịu để Liễu Nguyệt Trai hủy bỏ việc truy cứu trách nhiệm của chúng ta, tôi có thể ở tập đoàn Tưởng Thị sắp xếp cho cậu một vị trí trưởng phòng. Tôn thiếu, anh đúng là hay thật đó. Sở Dương, đừng có mà ở đó nói móc người khác. Cho dù cậu có trèo lên được một người phụ nữ có tiền thì sao chứ? Cậu vẫn chỉ là một kẻ ăn bám thôi. Vũ Nhi, cô dám đánh tôi, cô dám vũ nhục anh ấy lần nữa thì thử xem có tin tôi tát miệng cô không? Chồng ơi, cô ta đánh em. Tránh ra. Sở Dương, chỉ cần cậu đồng ý, đừng nói là trưởng phòng, ngay cả chức giám đốc tôi cũng có thể sắp xếp cho cậu. Sở Dương, đừng có được voi đòi tiên. Cho dù cậu không chấp nhận vị trí mà tôi cho cậu, nhưng cậu cũng nên cân nhắc đến hậu quả của cậu đi chứ. Cậu trộm thẻ ngân hàng của Tưởng tổng, chuyện này có thể lớn cũng có thể nhỏ. Nếu như cậu dám truy cứu trách nhiệm của tôi nhất định sẽ khiến cậu phải ngồi tù. Đúng đó, Sở Dương, hay là như vậy đi, cậu đừng truy cứu chuyện của chúng tôi nữa. Tôi bảo anh rể cậu đến tập đoàn Tưởng Thị cầu xin. Vậy thì chuyện cậu trộm thẻ ngân hàng cũng sẽ không ai truy cứu nữa. Các người đúng là ngốc nghếch đáng thương. Không phải đến giờ anh vẫn nghĩ cái thẻ này là tôi trộm đấy chứ? Không phải cậu trộm. Chẳng lẽ là Tưởng tổng tự tay đưa cho cậu? Cậu sẽ không thật sự nghĩ rằng tìm được một cô bạn gái lái xe sang, có thể tìm được người tặng quà trị giá 3 triệu là có thể có quan hệ với Tưởng tổng rồi. Vậy sao? Alo, là tôi, Sở tiên sinh. Nghe nói cô đang ở Kim Thái, nếu tiện thì đến phòng bao ở Cẩm Tú Hồ Phán một chuyến. Vâng, tôi đến ngay. Tưởng tổng. Thằng nhóc này đã trộm thẻ ngân hàng của ngài. Tưởng tổng, đây đúng là thẻ của ngài. Ai cho các người cái gan dám vô lễ với Sở tiên sinh? Sở tiên sinh, Gia Lâm, chuyện này có phải có hiểu lầm gì không? Sở Dương chẳng phải là nhân viên quèn trong công ty các anh thôi sao? Đúng vậy, không sai mà. Tưởng tổng, có lẽ ngài không biết, cái tên Sở Dương này chỉ là một nhân viên quèn của bộ phận công trình thôi. Anh là ai? Tưởng tổng, ngài hay quên quá, tôi là Tiểu Tôn, tổng giám đốc bộ phận kinh doanh chi nhánh Hải Thành đây. Từ hôm nay trở đi, anh bị đuổi việc. Cái gì? Tưởng tổng, ngài không thể làm như vậy.
Tôi là tổng giám đốc công ty, còn anh ta chỉ là một nhân viên quèn. Ngài không thể vì hắn mà đuổi việc tôi được. Với cái nhìn thiển cận của anh, sao có thể nhìn rõ thân phận thật sự của Sở tiên sinh? Chẳng phải anh ta là em họ của cô sao? Thân phận, hắn có thân phận gì chứ? Tôi không biết cái này. Còn các người dám vô lễ với Sở tiên sinh. Hôm sau, tự giác đến phòng nhân sự làm thủ tục thôi việc đi, để lại chút mặt mũi cho nhau. Tưởng tổng, tôi còn cha già con mọn, không thể thất nghiệp được. Tưởng tổng, đưa đi. Tưởng tổng, tôi thật sự không thể thất nghiệp được mà. Gia Lâm, Tưởng tổng, xin hãy tha cho họ. Hôm nay, cảm ơn cô. Nếu thật sự muốn cảm ơn tôi, chi bằng chúng ta cùng nhau uống một ly. Sao? Cô không sợ tôi uống say rồi sẽ làm gì đó với cô sao? Nếu thật sự muốn làm, lần trước anh đã làm rồi còn gì. Nhưng mà Sở tiên sinh, nếu anh thật sự muốn làm gì đó, Y Hàn cũng nguyện ý hầu rượu. Hầu rượu? Ở đâu? Ngay tại đây. Alo, có chuyện rồi. Lần sau đi. Đã xảy ra chuyện gì? Chân thần chủ xuất hiện rồi. Chân thần chủ, đây chẳng phải là chuyện tốt sao? Chúng tôi nhận được tình báo, tại bệnh viện Mayo Clinic ở nước mờ đã phát hiện dấu vết của thần chủ. Mayo Clinic, bệnh viện hàng đầu thế giới. Đúng vậy. Các loại dấu hiệu cho thấy thần chủ bị trọng thương, vẫn còn trong trạng thái hôn mê. Vậy nếu chân thần chủ tỉnh lại, vậy có phải là quốc yến 10 ngày sau có thể hủy bỏ được rồi không? Đợi sau khi chân thần chủ tỉnh lại rồi tổ chức cũng không muộn. Không được, thông báo đã thông báo cho toàn bộ Long Quốc rồi, là không thể hủy bỏ được. Trước mắt chỉ có thể giả vờ thành thật. Anh tiếp tục đóng vai thần chủ, chỉ cần không bị Giang Phong và bọn họ phát hiện dấu vết của chân thần chủ, vậy thì bọn họ sẽ không thể chứng minh anh là giả. Nhưng mà hiện tại quan trọng nhất là phải tìm hiểu tình hình của thần chủ. Tôi và Trịnh Hồng sẽ bay đến nước mờ một chuyến, bất kể thần chủ có tỉnh lại hay không. 10 ngày sau, chúng tôi đều sẽ trở về cùng anh tham gia quốc yến. Chuyện có phải dễ dàng như cô nói vậy không? Mọi hành động của tôi và Trịnh Hồng đều sẽ nằm dưới sự giám sát của Giang Phong và thế lực sau lưng hắn. Chuyến đi này hung hiểm, nếu 10 ngày sau chúng tôi không thể trở về, việc có tham gia quốc yến hay không, anh tự quyết định. Linh Lung đã rời đi. Băng đảng Giang Phong và thế lực sau lưng hắn cũng nên lộ cái đuôi cáo ra rồi. Đặng đại nhân, lâu rồi không gặp. Thẩm đại nhân, quả thật là lâu rồi không gặp. Anh và ta thân là người trấn giữ một phương của Long Quốc, thuộc về hai miền Nam Bắc. Nếu không phải hôm nay quân chủ tổ chức quốc yến để nghênh đón thần chủ, thì anh và ta ở tận hai phương trời. Việc gặp mặt thật sự là quá mong manh. Thẩm đại nhân nói rất đúng. Thần chủ biến mất 3 năm, nay đã trở về, mới tạo ra cơ hội cho chúng ta gặp mặt. Hiện giờ có thần chủ tọa trấn, Long Quốc ta sẽ không còn sợ hãi các nước địch ở bốn phương nữa, thịnh thế phồn hoa. Hãy nhìn vào hôm nay. Lời hai vị đại nhân nói e rằng có chút không phải phép. Bái kiến Bắc Tuyên Hầu. Vừa rồi Tiểu Hầu Vương nói lời nói có chỗ không thỏa đáng, còn xin Tiểu Hầu Vương chỉ rõ thịnh thế phồn hoa của Long Quốc dựa vào kỵ binh thép của quân chủ, vó ngựa đạp bay quân thù, dựa vào phụ thân ta tướng quốc đại nhân cải cách đất nước, dốc sức trị nước. Có liên quan gì đến thần chủ? Hôm nay quốc yến này là để chuyên ca tụng thần chủ công tích vĩ đại. Đặng đại nhân e rằng còn chưa nhìn rõ tình thế rồi. Người đâu? Tát miệng. Nhìn cái dáng vẻ này, phe cánh quân chủ e là muốn đoạt lấy quyền lực của thân chủ rồi. Cô xem, Đặng Thủ Nghĩa là người trấn giữ một phương mà còn bị tát. Chúng ta đây phải ăn nói cẩn thận mới được. Thần chủ đến.
Bái kiến thần chủ. Hắn chính là thần chủ. Công chúa, thần chủ quả nhiên như lời quốc quân nói, anh tuấn tiêu sái, khí vũ bất phàm. Công chúa có thể gả cho người như vậy cũng coi là có phúc rồi. Hôn ước còn chưa công bố, không được nói bậy. Sở tiên sinh hôm nay hình như có chút không giống rồi. Hôm nay quốc yến, bản thân chủ đã đến rồi, vì sao không thấy quân chủ Dương Càn Khôn? Bẩm thân chủ, Dương quân chủ đang bàn bạc việc nước, e là sẽ đến muộn một chút. Quốc yến mà còn không đúng giờ, e rằng cũng khó mà lo liệu việc nước. Thần chủ đang trách cứ quân chủ đến muộn, sao không nhìn xem bốn phía thần điện? Hôm nay để nghênh đón thần chủ trở về, vốn là chủ trương của thần điện, nhưng vì sao tam bộ nhất vệ không thấy chiến bộ Giang Phong và Hứa Linh Lung, thân vệ của thân chủ? Chẳng lẽ hai người này căn bản không đặt thần chủ vào mắt? Láo xược. Người biết người đang nói chuyện với ai không? Ta là người được quốc quân đích thân phong làm Bắc Tuyên hầu, lại là con nuôi của tướng quốc. Thần chủ cao cao tại thượng, dạy bảo ta vài câu thì được. Ngươi là cái thá gì mà dám đến trách mắng ta? Tình hình gì đây? Lập Nhân, đây là muốn công khai khiêu chiến thần chủ sao? Hôm nay hai bạt tai này coi như là đã hiểu rõ quốc yến hôm nay e rằng là nhắm vào quyền lực của thần chủ rồi. Yên là nói Lập Nhân là do quân chủ sai khiến, muốn ra tay với thần chủ. Thần chủ công cao trấn chủ, luôn bị quân chủ bài xích. Cái tên Lập Nhân này tuy có danh tước hầu, nhưng nếu sau lưng không có ai chống lưng, trước mặt thần chủ hắn dám thả một tiếng dám sao? Hôm nay xem ra có kịch hay để xem rồi. Cái tên Lập Nhân này hôm nay nổi cơn gì vậy? Tiểu hầu ra càng ngày càng ngông cuồng không ai bằng rồi. Xem ra đúng là ta ẩn cư quá lâu rồi. Một tiểu hầu ra nho nhỏ cũng dám khiêu chiến thần điện rồi. Người đâu, áp giải xuống, đánh 100 trượng. Các ngươi dám, nếu phản kháng thì lấy mạng ngay tại chỗ. Giang Phong chiến thần đến. Giang Phong, anh đến rồi, mau giúp ta nói một câu đi. Giang Phong, cậu thân là chủ chiến bộ, thần chủ đều đến rồi, sao cậu còn chậm trễ như vậy? Thần chủ đến rồi. Thần chủ ở đâu vậy? Thần chủ ở đây, còn không quỳ xuống. Sở Dương, ta đã nắm giữ đầy đủ chứng cứ của ngươi, chứng minh ngươi chính là đồ giả mạo. Ta xem ngươi còn có thể giả bộ được bao lâu. Thần chủ này lại là đồ giả mạo. Thảo nào nghĩa phụ dám bảo ta khiêu chiến thần chủ. Thần chủ lại là giả. Trên quốc yến không thể đùa được đâu. Giang Phong, ngươi đúng là ăn no quên đau nhỉ? Chẳng lẽ ngươi quên cánh tay trái của ngươi bị phế như thế nào rồi sao? Hôm nay Sở Dương sao cảm giác không giống lắm, cứ như là thần chủ thật vậy. Sở Dương, ngươi sẽ không thật sự cho rằng chỉ bằng vào một tia trần long khí còn sót lại trong thần vương lạnh, triệu hồi được một lần kiếm chủ, kích phát một lần cửu long hộ thể là có thể kê cao gối ngủ, tiếp tục dùng thân phận thần chủ lừa gạt thế nhân sao? Quá ngây thơ rồi. Chuyện gì vậy? Các người sao dám rút đao kiếm với thần chủ? Chư vị, thần chủ thật sự là Sở Lăng Thiên, còn người trước mắt này tên là Sở Dương. 3 năm trước, thần chủ tử trận ở Bắc Cảnh, là Hứa Linh Lung tìm người này đến để hắn giả mạo thần chủ, mục đích thao túng toàn bộ thần điện. Hôm nay ta, Giang Phong, sẽ thay thần điện thanh trừ phản nghịch. Ngươi nói ta là giả, ta chính là giả sao? Thần chủ lạnh là vật tùy thân của thần chủ, ngươi nếu lấy ra được thì là thật, lấy không ra thì là giả. Đến lúc đó 8.000 tướng sĩ ngoài điện sẽ lấy mạng của ngươi. Lần trước hắn dùng thần chủ lạnh triệu hồi kiếm chủ, kích phát cửu long hộ thể, thần chủ lạnh hẳn là đã vỡ tan rồi. Ta ngược lại muốn xem không lấy ra được thần chủ lạnh, ngươi làm sao tự chứng minh thân phận? Đừng nói thần điện sẽ không đồng ý, 3 vạn tướng sĩ Bắc Võ của Bắc Tuyên hầu ta cũng sẽ không đồng ý. Thần chủ lạnh ở trên người Hứa Linh Lung, hắn lấy không ra thần chủ lạnh, hắn là giả. Ai nói không có thần chủ lạnh? Bái kiến thần chủ. Hứa Linh Lung, sao cô ta lại trở về? Quân chủ đại nhân, chẳng phải đã an bài người xử lý cô ta ở nước Mờ sao? Ta trở về muộn rồi. Không muộn, kịch hay mới vừa bắt đầu. Ta còn tưởng rằng anh sẽ chạy trốn đấy chứ. Sao có thể? Có điều ta nhớ thần chủ lạnh đã vỡ rồi, không hoàn chỉnh.
Yên tâm đi, đã sửa chữa xong rồi. Thần chủ lạnh ở đây, ai dám làm can? Không thể nào. Thần chủ lạnh hoàn hảo không hư hại. Thấy lạnh như thấy thần chủ. Người đâu? Giang Phong dám công khai phản nghịch thần chủ, bắt lấy hắn. Giang Phong, trên Thần Vương Yến, người hết lần này đến lần khác nghi ngờ thân phận của ta, tổn thất một cánh tay, hôm nay vẫn ngu xuẩn không thể tả. Cam tâm tình nguyện bị người ta lợi dụng. Nếu đã như vậy, truyền thần chủ lạnh. Vâng. Sao lại cảm thấy Sở Dương hôm nay có chút không giống? Kỳ quái, là ảo giác sao? Hắn cùng thần chủ hình như... Giang Phong trực thuộc chiến bộ thần điện, thân là người đứng đầu chiến bộ, không coi pháp kỷ thần điện ra gì, bất kính uy nghi thần chủ, tự ý dẫn thành viên chiến bộ phạm thượng, quấy rối quốc yến. Hôm nay dưới cơn thịnh nộ, ra lệnh lấy đầu thị chúng. Không thể nào, ngươi là đồ giả mạo, sao có thể hạ loại mệnh lệnh này? Quân chủ sẽ đến cứu ta. Diệt gà dọa khỉ, lấy máu lập uy. Đây chính là phong cách của thân chủ. Quyết đoán, xử sự kiên quyết, không tệ. Còn ai có nghi vấn gì không? Tiểu hầu gia, trước mặt thân chủ, tiểu nhân không dám tự xưng hầu gia. Hầu gia sao phải tự khiêm nhường? Ngươi chính là Bắc Tuyên hầu, được đương kim thánh thượng khâm phong, nghĩa tử của tể tướng. Ngươi có gì mà không dám chứ? Không dám. Ung Lập Nhân, hôm nay là quốc yến, ngươi xúi giục đại thần đối đầu với ta, có biết tội không? Thần chủ, xin thứ lỗi. Thần chủ, xin thứ lỗi. Tự vả 30 cái để răn đe người khác. Đáng đời. Để anh nếm thử mùi vị của cái tát. Là ảo giác của ta sao? Cảm giác thần chủ dẫn dắt chúng ta tiến về phía trước. Ở ngay bên cạnh. Thần chủ hôm nay đúng là uy phong quá, ngay cả nghĩa tử của tể tướng cũng dám đánh. Xin hỏi thần chủ, ở Long Quốc này còn có ai mà ngài không dám trách phạt không? Quân chủ đến rồi, bái kiến quân chủ. Lập Nhân bái kiến quân chủ. Tiểu hầu gia không cần đa lễ, hôm nay bản soái sẽ chủ trì công đạo cho cậu. Yến tiệc quốc gia còn chưa bắt đầu, ngài đã lấy mạng chiến thần Giang Phong, lại đánh nghĩa tử của tể tướng trọng thương, là có ý gì? Giang Phong là người của thần điện ta, muốn xử lý thế nào đều không liên quan đến ngài. Còn về hắn, không coi ai ra gì. Ta thay tể tướng dạy dỗ hắn một phen, để tránh ngày nào đó hắn ở bên ngoài gây chuyện thị phi cho ngài, làm mất mặt tể tướng. Ngài nếu là thần chủ, đương nhiên có thể. Nhưng ngài có phải không, Sở Dương? Vừa rồi Giang Phong cũng đã nhắc đến cái tên Sở Dương này, chẳng lẽ quân chủ cũng nắm giữ chứng cứ gì sao? Vừa rồi ngươi còn thao thao bất tuyệt, ăn nói lưu loát, sao bây giờ lại im lặng không nói gì rồi? Là bị bản soái đánh trúng yếu huyệt rồi sao? Sở Dương, ta không biết là ai. Được, vậy ta sẽ cho ngươi biết thế nào là biết. Xin chư vị xem, đây chính là thân bằng hảo hữu của Sở Dương. Sở Dương, ngươi có quen biết bọn họ không? Không quen. Không quen phải không? Được, ta đây sẽ giới thiệu cho ngươi từng người một. Vị này chính là mẹ ruột của Sở Dương. Công chúa, cô nói lời Dương Càn Khôn nói là thật hay giả? Dương Càn Khôn xưa nay thận trọng, sẽ không làm chuyện vô nghĩa. Những người này e rằng thật sự có chút giao thiệp với thần chủ. Còn vị này chính là bạn gái của Sở Dương. Sở Dương, cứu em với Sở Dương. Sở Dương, bà cao tuổi rồi, còn vừa mới xuất viện, bọn họ chịu không nổi đâu. Nếu như cậu đắc tội người ta, cậu cứ nhận đi, đừng liên lụy đến chúng tôi. Đại nhân, tôi với Sở Dương không có nửa xu quan hệ nào. Ngài vừa rồi cũng nói rồi, người bị bắt đều là người quen của Sở Dương. Ta vừa không phải bạn của cậu ta, cũng không phải người thân của cậu ta. Xin ngài tha cho ta đi. Nếu đã như vậy, vậy thì cậu đi chầu trời đi. Không quen biết,
hoặc là nhớ không rõ. Không sao, ta giúp ngươi hồi tưởng lại. Mời xem màn hình lớn. Thằng nhóc thối tha, chưa rửa tay đã ăn rồi. Sườn xào chua ngọt bà ngoại làm, ngon quá đi. Ai mà nhịn được chứ. Thằng bé này sinh nhật vui vẻ. Cảm ơn mẹ. Cảm ơn bà ngoại. Em không biết viết, hay là chị dạy em đi. Đầu óc em làm sao thế? Câu hỏi này đã được nhắc đến rất nhiều lần rồi. Sở Dương trong đoạn phim giống hệt thần chủ trên đài. Lẽ nào vị thần chủ trước mắt chúng ta đây thật sự là giả sao? Giỏi lắm Sở Dương, dám mạo danh thần chủ. Hôm nay chính là ngày tàn của anh. 3 năm trước thần chủ biến mất, ngay cả Hoàng huynh ta cũng không biết tung tích của ngài. Lẽ nào thật sự ẩn giấu bí mật không ai biết? Ông tung ra những thứ này muốn nói gì? Nếu như những chứng cứ này còn chưa đủ để thừa nhận thân phận giả của ngươi, vậy thì xem đoạn này đi. Chư vị, thần chủ thật sự hiện đang ở bệnh viện Mayo Clinic mở quốc, hôn mê bất tỉnh. Thần chủ thật sự đang ở bệnh viện Mayo Clinic. Thảo nào thần chủ 3 năm không hề xuất hiện, hóa ra là trong trận chiến 3 năm trước bị trọng thương, đến nay vẫn chưa tỉnh lại. Chuyện này không thể nào. Ta rõ ràng đã ở bệnh viện Mayo Clinic bố trí người ở ngoài cửa. Lẽ nào bị người của Dương Càn Khôn? Đại nhân, chúng ta không diễn tiếp được nữa rồi. Chư vị, sự thật đã bày ra trước mắt. Vị mà các vị nhìn thấy đây chỉ là người thế thân của thần chủ, đồ giả mạo. Mà thần chủ thật sự hôn mê bất tỉnh. Sở Dương, còn không mau lan qua đây, quỳ xuống chịu tội. Vậy nên Dương Càn Khôn, ông suy đoán rằng ta là Sở Dương, còn thần chủ thật sự từ 3 năm trước đã bị trọng thương, nằm trên giường bệnh. Là như vậy sao? Sao? Còn muốn biện minh sao? Chỉ là những điều này đều là suy đoán của ông mà thôi. Ông muốn biết tình hình thực tế không? Lẽ nào những gì chúng ta biết còn chưa đủ là sự thật sao? Bái kiến thần chủ. Chỉ có thần chủ mới có thể rút được thần vương kiếm, không bị phản vệ và có thể triệu hồi kiếm chủ. Dương Càn Khôn, muốn nghe phiên bản của ta không? Sao có thể? Ở Hải Thanh, hắn có thể rút thần vương kiếm, không bị phản vệ là vì thần chủ lạnh, nhưng chân long khí trong thần chủ lạnh đã tiêu hao hết rồi. Sao hắn có thể triệu hồi kiếm chủ lần nữa? 3 năm trước, ta tay cầm thần vương kiếm, một mình ở Bắc Cảnh đối đầu với thập bát quốc chiến thần. Trận chiến đó, ta bị người hãm hại, chúng phải độc huyết Đà La của Tu La chiến thần, Trạm Lư Cự Khuyết, 2 vị kiếm chủ để bảo toàn tính mạng cho ta, chiến tử ở Bắc Cảnh. Đến nay 5 vị kiếm chủ, chỉ còn lại 3 vị, mà ta dưới sự hộ tống trung thành của họ mới may mắn sống sót. Sau đó ta vì điều tra chân tướng, du ngoạn thế gian. Cũng là vào lúc đó ta tìm được người anh em song sinh của ta, Sở Dương. Gì? Sở Dương là anh em ruột thịt của thần chủ. Thảo nào hai người giống nhau đến thế. Chỉ tiếc Sở Dương mạnh vận chuyên chuyên, mắc bệnh hiểm nghèo, ta liền đưa nó đến bệnh viện Mayo Clinic ở nước mờ chữa trị. Chỉ là đến giờ vẫn chưa tỉnh. Sở Dương không có ở đây, mẫu thân lại sinh bệnh, ta không thể không buông bỏ thân phận để chăm sóc mẫu thân. Cũng là vào lúc đó, một kế hoạch cấp ủ 3 năm liền hình thành. Ta liền lấy thân phận Sở Dương. Ý của ngươi là người nằm ở nước mờ là Sở Dương, ngươi mới là thần chủ Sở Lăng Thiên thật sự. Chuyện này không thể nào. Ta lấy thân phận Sở Dương thành của mình 3 năm, mục đích của việc đó là dẫn ra Giang Phong, kẻ phản bội thần điện, cùng với những kẻ vẫn luôn thèm khát ngôi vị Long Quốc phía sau hắn. Dương Càn Khôn 3 năm trước, nếu không phải ông tiết lộ tin tức cho 18 nước trước, ta sao có thể bị ám hại? Vì tư lợi cá nhân thông đồng với địch phản quốc là trọng tội chu di cửu tộc. Không thể nào. Sở Lăng Thiên chúng phải huyết Đà La, cho dù có 2 vị kiếm chủ liều mình cứu giúp, người cũng không thể còn sống. Nhất định là đang gạt người. Ta chỉ tin người mới là Sở Dương.
Người hôn mê bất tỉnh kia mới là thần chủ. Dương Càn Khôn, ông cho rằng Quốc Yến hôm nay là ván cờ của ông sao? Ông lầm rồi. Quốc Yến hôm nay là do ta và Quốc Quân một tay lên kế hoạch, đợi ông lộ ra đuôi cáo để tóm gọn các người một mẻ lưới. Quốc Quân vậy mà cũng tham gia vào. Quốc Quân tuy rằng việc gì cũng thuận theo ông, nhưng hắn sớm đã biết ông có tâm phản nghịch. Hắn luôn nhẫn nhịn chỉ vì tìm kiếm thời cơ thích hợp, mà hôm nay chính là thời điểm thu lưới. Sao có thể như vậy? Thì ra lại là bố cục kinh thiên động địa như vậy. Thần chủ ẩn nhẫn 3 năm chỉ vì hôm nay, thật khó mà tưởng tượng được. Nói như vậy, Hoàng huynh không công bố hôn sự của ta và thần chủ là đang chờ ngày này? Không thể nào. Tất cả chuyện này đều là lời nói dối do ngươi bịa đặt. Hôm nay ta sẽ lấy mạng ngươi. Cái tên hàng giả này. Ngươi vậy mà đã đạt đến thần cảnh. Dương Càn Khôn, ông đại thế đã mất, còn không mau đầu hàng. Cho dù ngươi là thần chủ, cho dù ngươi đã bước vào thần cảnh, thì sao chứ? Ta là tổng tư lệnh Tam quân Long Quốc. Hiện giờ Tam quân đều đang đợi lệnh ngoài Thượng Kinh. Chỉ cần ta ra lệnh một tiếng, bọn chúng sẽ xông vào Thượng Kinh. Đến lúc đó, máu chảy thành sông. Ngươi chính là tội đồ thiên cổ. Cuối cùng ông cũng thừa nhận rồi. Có điều, ông mừng hơi sớm rồi. Các tướng lĩnh Tam quân đã bị bắt hết rồi. Dương Càn Khôn, cứu binh của ông đến không được đâu. Cái gì? Người đâu? Bắt hắn lại, đưa vào Thiên Lao, giao cho Quốc Quân xử trí. Sở Dương, anh không phải là thần chủ, anh cũng không bước vào thần cảnh. Vừa rồi, anh dùng là vô lượng thần công, là thương địch 1000, tự tổn 800. 3 năm trước, là thần chủ tìm được anh, truyền thụ cho anh Cửu Long Thần Quyết và vô lượng thần công đối phó Dương Càn Khôn. Tất cả những điều này, thần chủ 3 năm trước đã an bài xong tất cả. Ta là ai quan trọng sao? Sở Dương chính là Sở Lăng Thiên, Sở Lăng Thiên chính là Sở Dương. Bất kể Sở tiên sinh là ai, chỉ cần ngài nguyện ý, Y Hàn nguyện ý đi theo cả đời. Tự giới thiệu một chút. Ta, công chúa Ninh Dương của Long Quốc, Long Uyển Ninh, vị hôn thê tương lai của anh.